Justin Trudeau của Canada đang phải đối mặt với cuộc nổi loạn từ bên trong khi nhà lãnh đạo bảo thủ nổi tiếng tìm cách tận dụng lợi thế. Justin Trudeau đang phải đối mặt với có lẽ là thách thức khó khăn nhất của mình cho đến nay khi Thủ tướng Canada đang phải đối mặt với những lời kêu gọi từ chức ngày càng tăng. Pierre Poilievre, lãnh đạo đảng bảo thủ đối lập, sẽ là ứng cử viên sáng giá thay thế Trudeau nếu đảng của ông có thể giành chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử tiếp theo, dự kiến diễn ra vào tháng 10 năm 2025, một năm trước cuộc bầu cử. Một cuộc thăm dò của CBC News cho thấy đảng bảo thủ đang dẫn trước đảng tự do của Trudeau 20 điểm, giảm xuống mức thấp mới. Poilievre kêu gọi cả những người bảo thủ truyền thống và các thành phần dân túy hơn của xã hội, đang tìm cách tận dụng các vấn đề kinh tế và xã hội hậu đại dịch của Canada. Trudeau của Canada sẽ tiếp tục nắm giữ chức vụ mặc dù mất ghế quan trọng trong cuộc bầu cử đặc biệt. Trudeau, người đã nắm quyền từ năm 2015 và đang tìm kiếm nhiệm kỳ thủ tướng thứ tư, đang phải đối mặt với một cuộc nổi loạn nhỏ từ bên trong chính đảng của mình. Đảng Tự do nắm giữ 153 ghế tại Hạ viện Canada. Một số nhà lập pháp trong đảng đã gửi thư cho Trudeau yêu cầu ông từ chức lãnh đạo đảng vì mức độ nổi tiếng của ông đã giảm sút và có thể ảnh hưởng đến kết quả của cuộc bầu cử tiếp theo. Thủ tướng đã phải đối mặt với cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Quốc hội vào tháng 9 do lãnh đạo phe đối lập Poilievre đưa ra, nhưng phe bảo thủ của ông đã không giành được đủ sự ủng hộ từ các đảng phái chính trị khác để lật đổ Trudeau. Với tỷ lệ chấp thuận của Trudeau giảm xuống dưới 30%, Poilievre và đảng bảo thủ vẫn có thể kêu gọi thêm nhiều cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm. Đảng bảo thủ nắm giữ 119 ghế tại Hạ viện nhưng cùng với một số đảng đối lập khác, có thể lật đổ Trudeau. Một số thành viên quốc hội trong đảng của Trudeau đã bác bỏ những lời kêu gọi ông từ chức vì cho rằng đó chỉ là sự đánh lạc hướng và chỉ là một nhóm thiểu số nhỏ nhưng có tiếng nói trong đảng. Thực tế là khả năng Trudeau từ chức là rất thấp. Jamie Jones, giám đốc điều hành tại Trung tâm Thịnh vượng và An ninh Bắc Mỹ, nói với Fox News Digital. Theo truyền thống, khi các nhà lãnh đạo bị các đảng phái chính trị Canada đẩy ra, thì đó là do một nỗ lực có hệ thống và có tổ chức, thường do một người thừa kế hoặc những người ủng hộ họ lãnh đạo. Trong trường hợp này, không có người nào như vậy, ít nhất là không phải người được tổ chức và hỗ trợ bởi nhóm tự do, Jones nói thêm. Trong bối cảnh Trudeau ngày càng mất lòng dân và kêu gọi ông từ chức, đã có những lo ngại ngày càng tăng kể từ khi xảy ra đại dịch về chi phí sinh hoạt tăng cao và tình trạng thiếu nhà ở giá rẻ mà nhiều người cảm thấy trầm trọng hơn do sự gia tăng của dân số sinh ra ở nước ngoài. Jones cho biết sự xuất hiện nhanh chóng của những người mới đến đã gây căng thẳng nghiêm trọng đến những gì nền kinh tế, nhà ở, chăm sóc sức khỏe và các tổ chức khác của Canada có thể hỗ trợ. Jones cho biết nếu cuộc bầu cử được tổ chức ngay bây giờ, Poilievre sẽ trở thành thủ tướng tiếp theo của Canada. Canada hạn chế nhập cư. Trong nỗ lực ngăn chặn sự chỉ trích từ cánh hữu, Trudeau tuyên bố rằng Canada sẽ giảm số lượng thường trú nhân trong nước từ mục tiêu ban đầu là 500.000 xuống còn 395.000 thường trú nhân vào năm 2025. Con số này sẽ giảm đáng kể vào năm 2026 và 2027. Mặc dù rõ ràng là nền kinh tế của chúng ta cần những người mới đến, nhưng chúng ta thấy được những áp lực mà đất nước đang phải đối mặt và chúng ta phải điều chỉnh các chính sách của mình cho phù hợp. Mark Miller, Bộ trưởng Bộ Di trú, Người tị nạn và quyền công dân cho biết trong một tuyên bố, những thay đổi này sẽ giúp việc nhập cư có hiệu quả đối với đất nước chúng ta để mọi người đều có thể tiếp cận với những công việc chất lượng, nhà ở và sự hỗ trợ mà họ cần để phát triển. Chúng tôi đã lắng nghe người dân Canada và chúng tôi sẽ tiếp tục bảo vệ tính toàn vẹn của hệ thống và tăng trưởng dân số một cách có trách nhiệm, Miller nói thêm. Giảm số lượng người nhập cư sẽ giúp giảm bớt áp lực trên thị trường nhà ở, với khoảng cách cung nhà ở dự kiến sẽ giảm khoảng 670.000 đơn vị vào cuối năm 2027. Theo chính phủ Canada, việc Trudeau thay đổi quan điểm về nhập cư sẽ là một sự thay đổi lớn đối với thủ tướng và chính sách nhập cư mang tính lịch sử của Canada. Các chính sách nhập cư của Canada thường chào đón những người mới đến để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và cũng hỗ trợ những người xin tị nạn. Dân số Canada đã tăng trong những năm gần đây, đạt 41 triệu người vào tháng 4 năm 2024. Theo dữ liệu chính thức từ chính phủ Canada, nhập cư chiếm gần 98% mức tăng trưởng này vào năm 2023.